Xin chào quý vị. Chào mừng. Quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series nghiên cứu Phật học. Trải qua 4 phần trước, chúng ta đã cùng đi qua những chủ đề lớn: tái sinh, siêu hình học, ý thức và thân tâm, Niết Bàn. Nhưng rốt cùng, Phật Pháp không chỉ để nói trong thiền đường hay trong sách vở. Phật Pháp tồn tại để giúp con người sống an vui trong thế giới này. Một thế giới đang thay đổi từng ngày, đầy bối rối, đầy tiếng ồn, và cũng đầy cơ hội để thức tỉnh. Vì thế, câu hỏi cuối cùng của hai vị học giả là: Phật Pháp sẽ đi về đâu trong thời đại hiện nay? Làm sao để sống đạo giữa đời mà không đánh mất tinh thần giải thoát? Stephen chia sẻ rằng: Tôi tin Phật Pháp phải được làm mới, không phải bằng hình thức, mà bằng tinh thần. Tinh thần ấy là hiểu khổ đau con người đang sống hôm nay và cùng họ đi qua nó. Ông cho rằng, trong thời đại khoa học, con người ít còn tin vào siêu hình, nhưng vẫn khát khao tìm sự bình an, lòng tự và ý nghĩa sống. Và đó chính là lúc Phật Pháp có thể mở rộng vòng tay. Tôi không gọi mình là người vô thần hay người theo tôn giáo. Tôi chỉ là một con người học cách sống tỉnh thức giữa đời. Với tôi, Phật giáo thế tục không phải là bộ đạo, mà là đưa đạo trở về với cuộc sống, với những lố toan, bệnh tật, tình thương, mất mát, nơi mà khổ đau thực sự diễn ra. Nếu Đức Phật sống hôm nay, tôi tin Ngài sẽ không giảng trong tháp cao, mà sẽ đi giữa những khu chợ, giữa bệnh viện, trường học, lắng nghe nỗi sợ, nỗi cô đơn của con người, và chỉ cho họ cách sống bình an ngay giữa bão đội. Bhante Sujato đồng ý với Stephen rằng Phật Pháp phải sống động, nhưng ông nhấn mạnh: sống động không có nghĩa là vứt bỏ truyền thống. Truyền thống là ký ức của bao thế hệ giác ngộ. Nó không để ta bị trói, mà để ta được soi sáng. Bhante giải thích rằng, trong suốt 2.600 năm, Phật Pháp đã thay đổi theo từng nền văn hóa. Ở Ấn Độ, ở Trung Hoa, ở Tây Tạng, ở Thái Lan, mọi nơi có cách thể hiện khác nhau. Nhưng cốt lõi vẫn là con đường chấm dứt khổ đau bằng trí tuệ và từ bi. Nếu Phật Pháp là dòng sông, thì truyền thống là bộ, và thế giới hiện đại là dòng nước đang chảy. Hãy giữ lại tinh túy của kinh tạng lời dạy của Đức Phật, nhưng hãy giảng lại bằng ngôn ngữ và tâm thức của thời nay. Trong buổi trò chuyện, có lúc Stephen và Bhante bất động, nhưng đến cuối, họ nhìn nhau mỉm cười, như hai người bạn cùng bước trên một con đường. Stephen nói: Tôi không tin rằng ta cần đức tin vào tái sinh hay thiên giới để sống đời đạo đức. Điều quan trọng là lòng từ bi và chánh niệm trong đời này. Bhante đáp: Và tôi tin chính lòng từ bi và chánh niệm ấy sẽ dẫn ta đi xa hơn cả đời này. Phật Pháp không cần đứng trên bục giảng. Nó có thể nằm trong một hơi thở, trong cách ta lắng nghe một người đau khổ, hay trong sự tử tế nhỏ bé mà ta dành cho ai đó. Nếu ta có thể sống với tâm an và trí sáng, thì dù ở thời nào, nơi nào, Phật Pháp vẫn đang thọ quả ta. Chánh niệm chính là con đường, từ bi chính là ánh sáng. Và ngay trong đời này, Niết Bàn đang hiện hữu. Bạn có thể xem series Phật Pháp trong thời đại mới, đưa tinh thần nguyên thủy của Phật giáo trở về với đời sống hiện đại. Cùng Stephen Batchelor, một người từng xuất gia làm tăng sĩ Tây Tạng hơn 10 năm, sau đó tu học Thiền tông Hàn Quốc, và cuối cùng chọn sống đời cư sĩ, đem Phật Pháp vào cuộc sống. Ông nhận thấy chánh niệm ngày nay không còn giới hạn trong chùa. Nó đã đi vào bệnh viện, trường học và nghị viện. Thậm chí, Quốc hội Anh có hàng ủy ban toàn đảng về chánh niệm, đưa thiền định vào chương trình giáo dục và y tế quốc gia. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.